hơn. Trong khi đó, Đức Anh lại lạnh lùng bỏ đi mặc cho sự oan xịt của Thư Kỳ. Vì sao Đức Anh lại muốn kết liễu chính mình đã ngập trên tim mình? Hãy cùng nhau giải đáp thắc mắc trong tập tiếp theo của Phải Là Người Tình Yêu. Có đi nào nhà vậy? Có ai nhà lên tiếng không nào? Đức Anh ơi, đi vô hàng nè, Đức Anh ơi. Đi lên trời rồi. Biết, tôi có đi một xe con ở. Đi tôi không mà. Đồ đạc thì dục luôn, không có đơn chán. Gì vậy?
Dạ. Cái đũa dột nó cũ lắm rồi mà mấy mùa mưa rồi nay mẹ con để vậy sao được? Trời ơi thì dồn chỗ nào thì mình muốn chỗ đó. Chứ nhà tôi với ông đàn bà con gái không. Mấy cái chuyện làm đâu có tiện. Mà tại nay nó dột quá rồi. Để em cái điện. Tôi nó leo lên đại chứ. Có gì đâu mà tội. Sống chung với đủ với đồ quen hả? Rồi cái gì cũng ổn thôi. Cảm ơn anh nha. Thôi ngồi chơi đi. Không, cô nãy giờ tôi thấy nó. Nó đi học. Nhưng mà nếu nó không đi học thì nó cũng không có nhà nữa. Con gái lớn rồi, riêng xíu mà tôi đâu có quản được.